天尊不过如此。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Sau khi giúp Lan Thúc đoạt được hậu thổ ấn, Tần Vũ ngay lập tức phải đối mặt với một cơn thịnh nộ chưa từng có. Bát Đại Thánh Hoàng liên thủ kéo đến tận cửa Mê Vụ Thành, khí thế bức người, đòi phải giao ra linh bảo. Đối mặt với Bát Đại Thánh Hoàng, Tần Vũ không hề nao núng, hắn lạnh giọng nói: "Ta có thể thuấn di, còn các ngươi thì không." Dù Bát Đại Thánh Hoàng tự tin vào đại trận phòng ngự có thể bổ trợ cho nhau, nhưng Tần Vũ cũng chẳng phải dạng vừa. Nói thì nói vậy, nhưng hắn cũng hiểu rõ sự khó khăn của tình thế. Giờ đây, đối mặt với cả 8 người cùng lúc, độ khó đã tăng lên gấp bội. Trước tình hình ấy, Chu Hoắc vẫn tự tin vào đại trận phòng ngự của mình. Tên gia hỏa này lớn giọng quát: "Bát Đại Thánh Hoàng tạo thành đại trận, ngươi có khả năng phá sao?" Nghe vậy, Tần Vũ chỉ cười khẩy. Thấy hắn im lặng, Chu Hoắc lập tức đi quá giới hạn. Gã ta đe dọa sẽ dùng tuyệt chiêu nhất khí bát nguyên để săn bằng Mê Vụ Thành. Đến nước này, sự kiên nhẫn của Tần Vũ đã cạn kiệt. Khóe miệng hắn khẽ nhếch lên, rồi gằn ra một tiếng: "Là do các ngươi chán sống." Dứt lời, một tiếng nổ lớn vang lên, không gian chi lực từ tân vũ trụ của Tần Vũ bùng nổ. Sức mạnh ấy như những sợi dây thừng vô hình trói chặt lấy cả 8 vị thánh hoàng, khiến họ không thể động đậy. Sắc mặt các thánh hoàng đại biến. Lần đầu tiên, họ cảm nhận được một thứ sức mạnh không gian hoàn toàn xa lạ và bá đạo. Tuy nhiên, Bát Đại Thánh Hoàng không dễ đối phó, họ đồng loạt kích hoạt sức mạnh cốt lõi của chấn tộc linh bảo. 8 viên linh châu xoay tròn trên đỉnh đầu, mượn bổn nguyên chi lực vô tận của vũ trụ thân giới để phá tan sự trói buộc. Cuộc đối đầu tạm thời rơi vào bế tắc, thấy không thể dùng vũ lực giải quyết, Hoàng Phủ Ngự đã lên tiếng giảng hòa. "Tần Vũ, chúng ta cùng rút lui một bước, thế nào? Khương Lan có thể giữ hậu thổ ấn, nhưng phải thề sẽ không đi tranh đoạt vạn dân ấn." Lời đề nghị này ngay lập tức chọc giận Tần Vũ, hắn cảm thấy họ đang xem thường Lan Thúc và cả chính mình. Nhưng đúng lúc này, giọng nói của Khương Lan vang lên: "Tiểu Vũ, đáp ứng bọn họ đi." Trước sự ngỡ ngàng của Tần Vũ, Khương Lan đã chủ động đối mặt với thiên địa mà lập lời thề. Ông không muốn vì mình mà kéo Mê Vụ Thành vào một cuộc chiến tranh tàn khốc. Bát Đại Thánh Hoàng cuối cùng cũng lặng lẽ rời đi. Trận chiến này đã chính thức định vị lại cán cân quyền lực của thần giới. Tất cả đều phải thừa nhận, Mê Vụ Thành với hai siêu cấp cao thủ Tần Vũ và Khương Lan đã trở thành thế lực số 1 không thể xâm phạm. Tuy nhiên, không phải ai cũng rời đi. Tu La Thần Vương La Phàm ném lại một ánh nhìn đầy sát ý, còn Huyết Hải Nữ Vương Tiết Vân lại tiếp cận Tần Vũ với một giao dịch bí ẩn. Nàng hứa hẹn sẽ không làm hại bạn bè của hắn. Đổi lại, Tần Vũ không được cản trở nàng đoạt vạn dân ấn. Cũng trong lúc này, ở tại Lôi Phạt Thành, trong nỗi uất hận và bất lực, Chu Hoắc đã đến cầu xin Lôi Phạt Thiên Tôn. Vị Thiên Tôn cao cao tại thượng này dù căm hận Tần Vũ đến tận xương tủy vì đã hạ sát đứa con ông yêu quý nhất là Chu Vô Luyến, nhưng ông đang bị ràng buộc bởi quy tắc do Phiêu Vụ Thiên Tôn đặt ra. Nếu ông tùy tiện ra tay trong lúc Thiên Tôn Sơn phủ xuống, Phiêu Vụ Thiên Tôn sẽ trực tiếp xóa bỏ ông. Chỉ có thể đợi. Lôi Phạt Thiên Tôn nghiến răng, ngày mà Thiên Tôn mới xuất hiện chính là ngày giỗ của Tần Vũ. Trong khi đó, Tần Vũ đang tận hưởng những ngày tháng bình yên bên gia đình. Một ngày nọ, sau khi Hắc Vũ đột nhiên có linh cảm và đi bế quan, Tần Vũ cũng cảm nhận được một sự thay đổi lớn. Hắn xuất hiện giữa không gian, chân đập mặt hồ, nhẹ nhàng thốt ra một chữ: "Định." Ngay lập tức, trong phạm vi vài dặm, thời gian như bị một lực lượng vô hình bóp nghẹt, hoàn toàn ngưng động. Tần Vũ đã nắm giữ được thời gian tĩnh chỉ. Điểm đáng sợ nhất là thời gian tĩnh chỉ của hắn đến từ một vũ trụ khác, vận hành theo một quy tắc khác. Điều này có nghĩa là ngay cả những người đã lĩnh ngộ thời gian pháp tắc như Tu La Thần Vương hay Huyết Hải Nữ Vương cũng sẽ không thể miễn nhiễm. Dưới một chiêu này của Tần Vũ, họ chỉ có thể trơ mắt chịu trận. Thời gian thấm thoát thoi đưa, thời điểm vạn dân ấn xuất thế đã đến rất gần. Nhưng rồi, một sự kiện kinh thiên động địa xảy ra, hai tiếng sấm khổng lồ gần như cùng lúc vang vọng khắp thần giới. Các thần vương sững sờ, bởi vì điều này có nghĩa là đã có hai vị thần vương mới ra đời trong cùng một khoảnh khắc ngắn ngủi. Người thứ nhất chính là Hắc Vũ, huynh đệ của Tần Vũ, đã xuất quan thành công. Người thứ hai lại chính là Chu Hiển, cháu đích tôn của Lôi Phạt Thiên Tôn. Và ngay khi mọi người còn đang chấn động trước sự trỗi dậy của hai tân thần vương, trong Thiên Tôn Sơn, linh bảo mẫu đỉnh bỗng tỏa ra ánh sáng chói lòa. Vở kịch cuối cùng đã chính thức bắt đầu, vạn dân ấn đã xuất hiện. Tới đây thì cũng hết tập 7/7 tinh thần biến. Với lời hứa của Thiên Tôn, liệu Khương Phạm có dễ dàng đoạt được bảo vật? Thần Vũ với át chủ bài thời gian tĩnh chỉ sẽ hành động ra sao? Và sự trỗi dậy của hai tân thần vương Hắc Vũ và Chu Hiển sẽ ảnh hưởng thế nào đến cuộc chiến cuối cùng này? Hãy ấn đăng ký kênh Review 5 phút để không bỏ lỡ đại kết cục của thần giới nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!